Đấy. Đấy. Ủa sao lầm không? Đó cái dân hay ông mới qua đây thấy không? Đó. Này có không ngon rồi. Lên quá trời đó. 7-8 con nè. Wow, dần rác à. Diều khủng hoảng này nha. Lên thấy không rõ. Thấy được hai cái đuôi à. Cắt dây để chết ốc qua. Ốc cái má tụi nhỏ tao bự lắm rồi đó. Ai về đâu cắt bỏ rồi ở bên gõ con diều về không. Còn nguyên đường nhỏ đâu không biết hả? Đúng liền. Không chơi lớn. Năng làm gì? Vô. Ủa? Tiếp một em đó. Em này dân không hay rồi. Cuộn. Cuộn. Quay giờ tới ông nào cũng lấy phải nhiều, giờ tới ông nào thấy gì đây nắng đen dạ chết. Ô. Mở lên coi giờ mấy ông nào cũng thấy gì đen giờ không thấy. Giờ nắng không à. Nắng này mà không đen mới lạ. Vừa nhả cơm sữa gì đó bay ngon dữ đó hả? Đó. Wow. Gió rồi đó. Ai già lên lắp hết. Sang Tây. Ai già lên lắp pin vàng thật rau. Cục luôn. Sao ông kia dẫn cũng biết ta? Gặp nhà ông chết. Lên này. Đó vướng rồi đó, vướng dây rồi đó. Rồi đó, vướng trên rồi đó. 7 con một cục rồi đó. Rồi vướng rồi. Buông xuống từ từ đó. Ông nào lắc xuống coi. Buông xuống đây. Vướng rồi, một cục luôn rồi. Kẹt ghế đâu, kẹt cút quay đâu. Rồi khổ nữa. Khổ nữa. Nắng này mà hạ đó xuống chết luôn á. Đó, giật rồi. Đó.
chặn cử ra bứt đi. Cái đó đó nuôi bứt đó. Cái đó nó nuôi bứt. Quá trời ơi, dướng nè. Nhiều hai đó. Nhiều hai nó lên nó văng ra siêu cũng đó. Dướng một cục luôn rồi. Đó. Đó. Chạy Nhiều đâu? anh nhiều nào? Giấy đen đó. Giấy đen hả? Đâu? Liên can, của anh là liên can. Dính luôn. Rồi khổ luôn rồi. Thấy không? Đó. Giấy đen ca mà không có. Giấy đen ca mà không có. Không có. Trên rồi. Chứ không phải dướng này. Dướng đâu chứ. Dướng trên á. Thuốc trên á. Chứ không phải cục này. Mấy cọng trên á. Quá đã. Chỉ có con trắng đỏ là không có dướng à. Con đó của anh Lộc á. Còn của anh Lộc cũng nằm ngủ à, không có dướng à. Nằm ngủ à. Một cục luôn. Mấy cọng bị nó kẹt mấy cọng đó Dính luôn rồi, dính hai chỗ luôn rồi. Rồi xong phim. nằm như vậy Lộc không có dướng. Một cục. Quá đẹp. Ông già cũng dướng luôn rồi, ông ngoại dướng luôn rồi. Rồi đưa xuống một nùi luôn. Kia, không dướng đâu. Nhiều của nạp dưới này nó cũng không dướng rồi. Chồng đó 5 con dướng. 5 con dùng cục. Láng để đây luôn. Con chút nhỏ để này dễ bị ấy nó cục nhỏ đâu. Phải biết chứ. Chút nhỏ nó dấn rồi, khi nào cục đó. Nó dùng nó khứa luôn à, nó dính luôn. Cục đó xuống Đổ hết sức. Dính một nùi luôn rồi. con mà anh Lộc với lại Tài Năng à. Có mà thấy lúc đó nó cái tôi nó liền cái nó có răng kia thì hai dính luôn hả? Giật cái gì mà giật. Nó dính rồi mà giật gì não. Không có vuột ra được đâu. Chỉ có 2 con à. Con của Năm với con của chụp 5 con đó. Siêu nhưng mà không dính này được nha. Gió hình như là nó quang đẹp luôn đó. Có hai thì mấy à. Chiều của 7 thắt lạc nó dễ chịu. Đi từ ra nó lọt giải Mấy nhiều này mưa mưa vô đây nè, dính hết rồi. Thôi giờ xuống đây xuống. Cầm vô cho anh hả? Nó đem lên nó thả lấy vậy thôi, nó kẹt Hết biết luôn. Phải đè phủ bệnh. Anh làm bạn clip này coi. Dướng giờ anh em đang đè xuống nè. Đi phà phà luôn. Lấy nón lấy đầu đi, đè xuống đi. Đi vô mòn hán hết luôn á. Quá trời à, dướng à. Cục luôn. 6 con.
tới rồi đó. Rồi quấn nè. Quá trời quá đất. Rồi đi xử lý, dính tá lả luôn. Rồi thôi video mình quay đến đây kết thúc nha các bạn. Video gì quá dính nè.